Titanic được xem là con tàu không thể chìm. Vậy tại sao nó lại biến mất chỉ sau vài giờ? Năm 1912, Titanic bắt đầu chuyến hành trình được xem là một trong những chuyến đi đáng nhớ nhất lịch sử. Con tàu khổng lồ chở hơn 2.000 người, mang theo những hành khách giàu có, thủy thủ đoàn và những người đang tìm kiếm một cuộc sống mới. Titanic giống như một thành phố nổi. Bên trong là những căn phòng sang trọng, nhà hàng, cầu thang rộng và hệ thống máy móc khổng lồ. Nhưng phía dưới vẻ xa hoa ấy là hàng trăm con người đang làm việc không ngừng để con tàu tiếp tục tiến về phía trước. Đêm 14 tháng 4 năm 1912, biển Bắc Đại Tây Dương lạnh giá và gần như phẳng lặng. Chính sự yên tĩnh này lại khiến những vật cản trên mặt biển khó được phát hiện hơn. Trong ngày hôm đó, Titanic đã nhận được nhiều cảnh báo về băng trôi. Những thông tin này không phải là bí mật. Chúng đã xuất hiện trong hệ thống liên lạc của con tàu. Titanic vẫn tiếp tục hành trình với tốc độ cao. Và đây chính là một trong những câu hỏi lớn được nhắc đến khi nhìn lại thảm họa. Liệu tốc độ của con tàu có đóng vai trò quan trọng trong những giây phút cuối cùng? Khoảng gần nửa đêm, một khối băng khổng lồ xuất hiện phía trước. Khoảng cách lúc này đã quá ngắn. Chỉ còn vài chục giây để phản ứng. Thủy thủ đoàn cố gắng tránh tảng băng. Nhưng một con tàu khổng lồ không thể đổi hướng ngay lập tức. Titanic không đâm trực diện. Nó va quệt dọc theo mạn phải. Chỉ vài phút sau cú va chạm, nước bắt đầu tràn vào những khoang phía trước. Thủy thủ đoàn lập tức tìm cách kiểm soát tình hình. Titanic được thiết kế với nhiều khoang kín nước. Nhưng hệ thống này không có nghĩa toàn bộ con tàu hoàn toàn không thể chìm. Khi quá nhiều khoang phía trước bị ngập, phần mũi tàu bắt đầu chìm xuống. Và khi nước vượt qua giới hạn của các vách ngăn, tình hình trở nên không thể kiểm soát. Trên bong, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Những hành khách vừa còn ăn tối trong nhà hàng sang trọng, giờ phải đứng trong cái lạnh của đại dương, chờ được đưa lên xuồng cứu sinh. Titanic có xuồng cứu sinh, nhưng số chỗ trên xuồng không đủ cho tất cả mọi người trên tàu. Trên bong, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Những hành khách vừa còn ăn tối trong nhà hàng sang trọng, giờ phải đứng trong cái lạnh của đại dương, chờ được đưa lên xuồng cứu sinh. Thời gian trôi qua, Titanic ngày càng nghiêng. Ánh sáng trên tàu vẫn còn, nhưng toàn bộ con tàu đang mất dần khả năng duy trì vị trí trên mặt biển. Trong những phút cuối cùng, con tàu khổng lồ gần như dựng đứng giữa đại dương. Những âm thanh kim loại vang lên trong đêm tối. Hơn 7 thập kỷ sau, xác Titanic mới được tìm thấy dưới đáy Bắc Đại Tây Dương. Hai phần thân tàu nằm cách nhau trên nền biển sâu. Nhưng càng khám phá xác tàu, con người càng nhận ra rằng vẫn còn rất nhiều câu hỏi chưa thể trả lời hoàn toàn. Titanic không chỉ là câu chuyện về một con tàu bị chìm, đó còn là câu chuyện về con người,
Công nghệ, những quyết định trong vài phút và sức mạnh khủng khiếp của đại dương. Hơn một thế kỷ đã trôi qua, nhưng Titanic vẫn nằm đó, dưới đáy biển lạnh giá, và những bí ẩn của nó vẫn tiếp tục được khám phá.